Tiêu Chiến bất ngờ cầu hôn Dương Tử làm toàn mạng bùng nổ, không ai ngờ rằng một ngày tưởng như bình thường ấy lại trở thành khoảnh khắc làm toàn bộ mạng internet rung chuyển. Buổi chiều hôm đó trôi qua yên ả, không có dấu hiệu báo trước, không có bất kỳ thông tin rò rỉ nào từ truyền thông hay paparazzi. Tiêu Chiến vẫn xuất hiện trong lịch trình quen thuộc, hoàn thành công việc với vẻ bình thản thường thấy. Dương Tử cũng vậy, cô cười nói tự nhiên, trò chuyện cùng ekip như mọi ngày, không ai nhìn ra trong ánh mắt cô có một chút chờ đợi rất mơ hồ, rất khó gọi tên. Có lẽ chính sự bình thường ấy đã khiến khoảnh khắc sau đó trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết. Buổi tối, một sự kiện nhỏ mang tính riêng tư được tổ chức, chỉ có vài người bạn thân thiết, không truyền thông, không ánh đèn flash, không khí ấm áp, giản dị, giống như một buổi tụ họp cuối ngày hơn là một sự kiện của những người nổi tiếng. Dương Tử bước vào không gian ấy với tâm trạng rất nhẹ, cô nghĩ đó chỉ là một bữa gặp gỡ bình thường, là một khoảng nghỉ hiếm hoi giữa những ngày bận rộn. Cô không hề biết rằng Tiêu Chiến đã chuẩn bị cho khoảnh khắc này suốt một thời gian dài, chuẩn bị không phải bằng sự phô trương, mà bằng sự chắc chắn trong lòng. Khi mọi người đã ổn định chỗ ngồi, tiếng nhạc nhẹ vang lên, Tiêu Chiến đứng dậy, anh không cầm micro ngay lập tức, chỉ nhìn quanh một vòng, ánh mắt bình tĩnh nhưng sâu hơn thường ngày. Dương Tử ngẩng lên nhìn anh, ban đầu còn cười vì nghĩ anh sắp nói điều gì đó mang tính đùa vui, nhưng rồi cô nhận ra bầu không khí đã thay đổi, không ồn ào, không kịch tính, mà lặng đi một cách rất rõ ràng. Tiêu Chiến hít một hơi thật sâu, giọng anh trầm và chậm, từng chữ rơi xuống rất rõ. Anh nói rằng mình không phải là người giỏi nói những lời hoa mỹ, cũng không quen đứng trước nhiều người để bộc lộ cảm xúc riêng tư, nhưng anh biết rõ một điều, rằng từ khi Dương Tử xuất hiện trong cuộc sống của anh, mọi thứ đã thay đổi theo cách tốt đẹp nhất. Anh nói về những ngày cả hai còn dè dặt, nói về những lúc im lặng ngồi cạnh nhau cũng đủ thấy an tâm, nói về việc lần đầu tiên anh cảm nhận được thế nào là muốn cùng một người đi hết những năm tháng phía trước, không phải vì nghĩa vụ, mà vì tự nguyện. Khi anh dừng lại, không gian yên lặng đến mức có thể nghe thấy nhịp tim. Và rồi, trong khoảnh khắc không ai ngờ tới, Tiêu Chiến bước về phía Dương Tử, quỳ xuống rất chậm, rất chắc chắn, không có sự lúng túng, không có do dự. Chiếc nhẫn trong tay anh không quá phô trương, nhưng ánh sáng của nó dưới ánh đèn ấm áp lại khiến khoảnh khắc ấy như dừng lại. Anh ngẩng lên nhìn cô, ánh mắt chân thành đến mức không cần thêm bất kỳ lời thuyết phục nào, và nói một câu rất đơn giản, Dương Tử, em có muốn cùng anh đi hết quãng đời còn lại không? Dương Tử sững người, trong vài giây ngắn ngủi ấy, mọi âm thanh dường như biến mất. Cô nhìn anh, nhìn chiếc nhẫn, rồi lại nhìn gương mặt quen thuộc đã ở bên mình qua rất nhiều thăng trầm. Nước mắt cô rơi không phải vì bất ngờ, mà vì xúc động. Cô không nói được ngay, chỉ đưa tay lên che miệng, cố gắng giữ bình tĩnh nhưng không thành. Những người xung quanh nín thở chờ đợi, nhưng Tiêu Chiến thì không hề thúc giục, anh chỉ quỳ đó, ánh mắt dịu dàng và kiên nhẫn, như thể câu trả lời nào cũng không làm anh hối tiếc vì đã chọn khoảnh khắc này. Cuối cùng, Dương Tử gật đầu, một cái gật rất nhẹ, nhưng đủ để làm tất cả mọi người xung quanh bật lên tiếng vỗ tay, đủ để làm Tiêu Chiến thở ra một hơi dài mà chính anh cũng không nhận ra mình đã nín thở lâu đến thế. Anh đứng dậy, đeo nhẫn vào tay cô, cái nắm tay của họ run nhẹ nhưng chắc chắn. Không có những lời nói dài dòng, chỉ có hai người đứng trước nhau, cười trong nước mắt như thể thế giới ngoài kia không còn tồn tại. Khoảnh khắc ấy, bằng một cách nào đó, vẫn lọt ra ngoài. Có thể là một bức ảnh chụp lén từ xa, có thể là một đoạn video rất ngắn chỉ vài giây, nhưng đủ để cư dân mạng nhận ra điều gì đó lớn vừa xảy ra. Chỉ trong tích tắc, từ khóa Tiêu Chiến cầu hôn Dương Tử leo thẳng lên đầu bảng tìm kiếm. Toàn mạng bùng nổ theo đúng nghĩa đen, người ta không kịp xác thực, không kịp phân tích, chỉ kịp hét lên trong phấn khích. Bình luận tràn ngập những câu, thật rồi sao, cuối cùng cũng đến ngày này, tôi khóc mất rồi. Fandom hai bên gần như không ngủ suốt đêm, những người từng theo dõi họ từ những ngày đầu tiên, từng bảo vệ họ trước những sóng gió, giờ đây nhìn thấy khoảnh khắc này mà cảm giác như chứng kiến một cái kết viên mãn cho một hành trình rất dài, không còn tranh cãi, không còn nghi ngờ, chỉ còn lại sự chúc phúc lan rộng. Những bài viết dài xuất hiện khắp nơi, kể lại cảm xúc của người hâm mộ, phân tích từng chi tiết nhỏ trong khoảnh khắc cầu hôn, từ ánh mắt, tư thế cho đến sự bình tĩnh hiếm thấy của Tiêu Chiến và sự chân thành không giấu được của Dương Tử. Sáng hôm sau, khi tin tức đã lan khắp mọi nền tảng, phòng làm việc của cả hai cuối cùng cũng lên tiếng, không có thông cáo dài dòng, chỉ là một bức ảnh chụp tay họ đan vào nhau, chiếc nhẫn lấp lánh rất rõ, kèm theo một câu ngắn gọn, cảm ơn vì đã chứng kiến khoảnh khắc quan trọng của chúng tôi, nhưng chỉ vậy thôi cũng đủ để internet tiếp tục bùng nổ lần nữa. Người ta chia sẻ bức ảnh ấy hàng triệu lần, gọi đó là hình ảnh đẹp nhất của năm. Màn cầu hôn khiến cả showbiz dịu lại. Tiêu Chiến và Dương Tử không xuất hiện ngay trước truyền thông, không trả lời phỏng vấn vội vàng, họ chọn im lặng, như cách họ vẫn luôn chọn, để bảo vệ cảm xúc của mình. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến người ta càng tin rằng đây không phải là một khoảnh khắc được gian dựng, mà là một quyết định được suy nghĩ rất lâu, rất kỹ, rất nghiêm túc. Và có lẽ, điều khiến toàn mạng bùng nổ không chỉ là một màn cầu hôn, mà là cảm giác được chứng kiến hai con người trưởng thành, từng đi qua nhiều áp lực cuối cùng chọn nhau một cách chắc chắn. Đêm hôm đó,
Internet vẫn sáng đèn, người ta nói về tình yêu, về sự kiên định, về việc giữa thế giới giải trí đầy biến động vẫn có những câu chuyện khiến người khác muốn tin thêm một lần nữa. Và ở một nơi nào đó, rất yên tĩnh, Tiêu Chiến và Dương Tử ngồi cạnh nhau, không còn là hai ngôi sao đứng trước dư luận mà là hai người vừa nắm tay nhau bước sang một chương mới của cuộc đời. Chính khoảnh khắc ấy, giản dị nhưng chân thành, đã làm toàn mạng bùng nổ, không phải vì ồn ào mà vì quá đẹp để không rung động. Sau khi tiếng vỗ tay lắng xuống, sau khi những giọt nước mắt được lau vội, không gian ấy vẫn chưa trở lại bình thường ngay, có một khoảng lặng rất dài, lặng đến mức mọi người xung quanh đều tự động lùi lại một bước, như thể hiểu rằng khoảnh khắc này không còn thuộc về họ nữa. Tiêu Chiến và Dương Tử đứng đối diện nhau, tay vẫn nắm chặt, ánh mắt vẫn chưa rời. Đó không phải ánh mắt của hai người vừa tạo nên một sự kiện gây chấn động, mà là ánh mắt của hai con người vừa vượt qua một cột mốc rất lớn trong đời, vừa bước qua ranh giới mong manh giữa có thể và chắc chắn. Dương Tử cúi đầu nhìn chiếc nhẫn trên tay mình rất lâu, như thể vẫn chưa tin rằng mọi thứ đã thật sự xảy ra. Chiếc nhẫn ấy không lấp lánh theo kiểu phô trương, nhưng lại vừa vặn đến kỳ lạ, như thể đã ở đó từ rất lâu rồi, chỉ chờ đến hôm nay mới xuất hiện. Cô khẽ nói, giọng run nhưng rõ ràng, em cứ nghĩ chuyện này còn xa lắm. Tiêu Chiến cười, nụ cười có chút nhẹ nhõm hiếm thấy, anh cũng từng nghĩ vậy, nhưng rồi anh nhận ra, nếu là em, thì sớm hay muộn không còn quan trọng nữa. Những người bạn thân xung quanh cuối cùng cũng tiến lại gần, ôm lấy Dương Tử, vỗ nhẹ lên vai Tiêu Chiến, không ai nói những lời quá ồn ào, chỉ có những câu chúc rất khẽ, rất thật. Có người nói rằng chưa từng thấy Tiêu Chiến căng thẳng đến vậy, cũng chưa từng thấy anh nhẹ nhõm như lúc này. Có người nhìn Dương Tử, vừa cười vừa khóc, nói rằng cuối cùng cô cũng có thể yên tâm dựa vào một người mà không cần phải mạnh mẽ mọi lúc. Những câu nói ấy không xuất hiện trên mạng, không được ghi lại, nhưng lại chính là phần chân thật nhất của đêm hôm đó. Khi buổi gặp gỡ kết thúc, khi mọi người lần lượt rời đi, chỉ còn lại hai người trong không gian đã bớt ánh đèn, Tiêu Chiến mới thật sự thả lòng. Anh ngồi xuống, thở ra một hơi dài, như thể vừa hoàn thành một vai diễn khó nhất trong đời, nhưng khác với diễn xuất, lần này anh không phải hóa thân thành ai khác, mà là chính mình. Dương Tử ngồi xuống bên cạnh, tựa nhẹ vào vai anh, không nói gì, chỉ để yên như vậy. Sự im lặng giữa họ không hề gượng gạo, mà đầy đủ và trọn vẹn. Anh đã nghĩ rất lâu. Tiêu Chiến nói, giọng chậm hơn, nghĩ xem có nên chọn một khoảnh khắc rực rỡ hơn, có nên chờ một thời điểm ít sóng gió hơn. Nhưng rồi anh nhận ra, nếu cứ chờ đến lúc hoàn hảo, có lẽ sẽ không bao giờ dám làm. Dương Tử nghe, khẽ gật đầu, tay siết lấy tay anh, em không cần hoàn hảo, em chỉ cần anh thật lòng. Câu nói ấy nhẹ như gió nhưng lại khiến Tiêu Chiến khẽ nhắm mắt trong giây lát, như thể mọi áp lực tích tụ bấy lâu cuối cùng cũng được tháo bỏ. Trong khi đó, ở một nơi rất xa, toàn mạng vẫn đang sôi trào. Các nền tảng mạng xã hội liên tục làm mới giao diện vì lượng truy cập tăng đột biến. Những bài viết dài hàng nghìn chữ xuất hiện dày đặc, không phải để tranh cãi mà để kể lại cảm xúc của người chứng kiến, của người theo dõi họ từ những ngày đầu. Có người nói rằng họ chưa từng nghĩ sẽ chứng kiến một màn cầu hôn khiến mình rơi nước mắt dù không quen biết trực tiếp hai nhân vật chính. Có người nói rằng chỉ cần nhìn cách Tiêu Chiến quỳ xuống, không do dự, không kịch tính hóa, cũng đủ hiểu vì sao Dương Tử gật đầu mà không cần suy nghĩ thêm. Sự bùng nổ ấy kéo dài suốt đêm, từ những khung giờ mà đáng lẽ Internet phải yên ắng nhất, vẫn có hàng triệu người online chia sẻ lại hình ảnh chiếc nhẫn, phân tích từng biểu cảm, từng giây ngắn ngủi trong đoạn video mờ. Nhưng càng về sau, giọng điệu của mạng xã hội càng trở nên dịu lại. Người ta không còn hò hét, mà chuyển sang chúc phúc, không còn soi mói, mà nhắc nhau giữ chừng mực, bởi vì rất nhiều người nhận ra rằng, nếu có một chuyện xứng đáng được bảo vệ, thì đó chính là khoảnh khắc này. Sáng hôm sau, khi ánh nắng chiếu vào thành phố, Tiêu Chiến thức dậy sớm hơn thường lệ. Anh nhìn sang phía Dương Tử vẫn còn ngủ, gương mặt rất yên bình, khác hẳn hình ảnh luôn tràn đầy năng lượng trước công chúng. Anh ngồi yên một lúc lâu, như thể muốn ghi nhớ khoảnh khắc này thật sâu, rồi mới khẽ đứng dậy pha nước. Khi Dương Tử tỉnh dậy, điều đầu tiên cô nhìn thấy là ánh sáng chiếu lên chiếc nhẫn trên tay mình. Cô giơ tay lên, nhìn thật lâu, rồi bật cười một mình, nụ cười vừa ngại vừa hạnh phúc. Tin tức chính thức được xác nhận vào buổi trưa hôm đó, và một lần nữa, toàn mạng lại bùng nổ. Nhưng lần này không còn là sự bất ngờ, mà là sự vỡ òa. Gia đình hai bên lần lượt gửi lời chúc, những người từng hợp tác với họ lên tiếng chúc mừng, thậm chí cả những người từng giữ thái độ trung lập cũng không tiếc lời khen ngợi. Có người nói rằng đây là một trong những khoảnh khắc hiếm hoi khiến showbiz trở nên dịu dàng đến vậy. Tiêu Chiến và Dương Tử không xuất hiện ngay trước truyền thông. Họ chọn dành thêm thời gian cho nhau, cho gia đình, cho những cuộc trò chuyện không cần micro hay máy quay. Nhưng dù họ không nói gì thêm, câu chuyện về màn cầu hôn ấy vẫn tiếp tục lan xa, không phải vì chi tiết kịch tính, mà vì cảm giác chân thành mà nó mang lại. Giữa một thế giới luôn đòi hỏi sự ồn ào, hai con người ấy đã chọn cách yêu nhau lặng lẽ nhưng vững vàng, và chính điều đó mới là thứ làm toàn mạng thật sự bùng nổ. Và rồi, khi mọi thứ dần lắng xuống,
Khi hot search nhường chỗ cho những tin tức mới, khoảnh khắc Tiêu Chiến quỳ xuống cầu hôn Dương Tử vẫn ở lại rất lâu trong ký ức của nhiều người, không phải như một sự kiện giải trí, mà như một lời nhắc rằng giữa ánh đèn và áp lực, giữa hào quang và thử thách, vẫn có những lựa chọn xuất phát từ trái tim, và đôi khi, chỉ cần một câu nói giản dị, một cái gật đầu run run cũng đủ để viết nên một chương mới không chỉ cho hai con người ấy mà cho cả những ai đã lặng lẽ tin vào tình yêu cùng họ.